Nơi chúng ta đang đứng đây, trước kia là tư gia của gia đình ông Nguyễn Văn Dương, nơi Bác Hồ đã ở và làm việc trong vòng 16 ngày, từ ngày 3 tháng 12 năm 1946 đến ngày 19 tháng 12 năm 1946. Trong căn phòng này, để động viên hơn nữa tinh thần chiến đấu của toàn dân tộc, tại đây, Bác đã viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến. Sau khi Bác viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến vào đêm ngày 18, rạng sáng ngày 19 tháng 12 năm 1946, đến chiều thì nơi đây đã diễn ra hội nghị Thường vụ Trung ương Đảng mở rộng do Bác chủ trì. Cái lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến của Bác là lời hiệu triệu toàn dân tộc Việt Nam ta đứng lên đánh đuổi thực dân Pháp xâm lược, và cũng là cái động lực tinh thần xuyên suốt 9 năm trường kỳ kháng chiến của toàn quân và dân Việt Nam ta, góp phần làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy năm châu, chấn động địa cầu. Với cái ý nghĩa như vậy, bút tích cái lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến đã được Thủ tướng Chính phủ ký quyết định là một trong những bảo vật quốc gia vào năm 2012. Vào năm 1974, gia đình ông Nguyễn Văn Dương nhượng lại ngôi nhà này là nơi lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh. Và năm 1975, nơi đây được công nhận là di tích lịch sử quốc gia. Và hiện nay, di tích do Ban Quản lý Di tích quản lý và vẫn đón tiếp các đoàn khách tới tham quan và trở thành địa chỉ đỏ cho thế hệ trẻ. Khi mà đến đây thì các con sẽ được học lịch sử rất nhiều. Tuy rằng các con nhỏ nhưng mà các con sẽ học được những cái từ những điều nhỏ nhất. Khi địa phương hàng năm thì tổ chức cho các cháu của 4 nhà trường, mẫu giáo, mầm non đấy, rồi tiểu học và trung học cơ sở về để tham quan học tập. Ngoài ra các trường của các đơn vị trên thành phố Hà Nội và cũng như là toàn quốc có ghé về thăm Vạn Phúc và vào dâng hương nhà lưu niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh tại nơi Bác viết lời kêu gọi toàn quốc kháng chiến, thì luôn luôn nhắc nhở thế hệ trẻ nhớ lại một thời kỳ hào hùng